Có những câu chuyện nghe qua tưởng rất bình thường, không ồn ào, không nổi bật, chỉ là câu chuyện về một người mẹ và cuộc sống mưu sinh mỗi ngày. Nhưng nếu lắng nghe kỹ, ta sẽ nhận ra trong đó có những bài học rất sâu sắc về cuộc đời và nhân quả. Người xưa thường nói, trên đời này mọi kết quả đều bắt đầu từ một hạt giống. Hạt giống của sự chăm chỉ sẽ cho ra trái ngọt của thành công. Hạt giống của sự kiên trì sẽ tạo nên một tương lai vững vàng. Đặc biệt là đối với cha mẹ, có những điều họ làm hôm nay không phải để hưởng ngay, mà là để 20 năm sau, con cái được sống tốt hơn mình. Câu chuyện hôm nay bắt đầu từ một người phụ nữ như thế, một người rất bình thường, nhưng lại có một nghị lực phi thường. Phần 1. Gánh rau trong sương sớm. Ở một thị trấn nhỏ ven sông, có một người phụ nữ ngày nào cũng gánh rau ra chợ từ rất sớm. Tên cô là Mai, nhưng trong chợ mọi người quen gọi cô bằng cái tên giản dị: cô Mai bán rau. Ngày nào cũng vậy, khi nhiều người còn đang ngủ, cô đã thức dậy 3 giờ sáng, không cần đồng hồ báo thức, bởi vì suốt nhiều năm qua cuộc sống đã rèn cho cô một thói quen như vậy. Cô bước ra sân, trời còn tối, sương đêm vẫn còn đọng trên lá rau trong vườn. Ánh đèn pin nhỏ rọi xuống những luống rau xanh mướt. Cô cúi xuống, cắt từng bó rau cải, từng cọng rau muống, từng nhánh hành lá. Động tác của cô nhanh nhưng rất cẩn thận, bởi vì cô biết rau phải tươi thì mới bán được. Bàn tay của cô không còn mềm mại như ngày trước, da đã sạm đi vì nắng, những vết chai nổi lên ở đầu ngón tay. Nhưng cô chưa bao giờ than vãn, bởi vì với cô, những bó rau này không chỉ là rau, chúng là tiền ăn, tiền học và cả tương lai của con mình. Cắt rau xong, cô rửa thật sạch, bó lại bằng dây lạt, rồi xếp gọn vào 2 chiếc thúng tre. Chiếc đòn gánh đặt lên vai. Cô đứng thẳng người, hít một hơi thật sâu, sau đó lặng lẽ bước ra khỏi nhà. Con đường làng lúc đó rất yên tĩnh, chỉ có vài bóng đèn đường vàng nhạt. Tiếng bước chân của cô vang nhẹ trên con đường đất. Đôi quăng gánh tre kêu lên những tiếng quen thuộc: cót két, cót két. Đó là âm thanh quen thuộc của những người phải dậy sớm để mưu sinh. Chợ cách nhà cô gần 2 cây số. Cô đi bộ. Không phải vì thích đi bộ, mà bởi vì cô không có tiền mua xe máy. Nhưng điều đó không làm cô bận tâm quá nhiều. Với cô, chỉ cần còn sức làm việc là còn có thể nuôi con. Khi cô đến chợ, bầu trời bắt đầu sáng dần. Những người bán cá, bán thịt, bán trái cây đang bày hàng. Tiếng người gọi nhau, tiếng xe máy ra vào, tiếng mặc cả. Không khí chợ sáng lúc nào cũng rộn ràng. Cô Mai tìm đến góc quen thuộc của mình, trải một tấm bạt cũ xuống đất, rồi đặt rau lên. Cô không mời chào ồn ào, chỉ ngồi lặng lẽ. Khi có người hỏi rau bao nhiêu tiền vậy chị, cô mới nhẹ nhàng trả lời: ở chợ, nhiều người biết hoàn cảnh của cô, nhưng cũng có người không để ý. Có người mặc cả rất kỹ, có người còn nói rau ngoài kia bán rẻ hơn đó, hoặc bán vậy mắc quá. Cô Mai chỉ cười nhẹ, không tranh cãi, không khó chịu, bởi vì cô hiểu ở chợ ai cũng phải lo cuộc sống của mình. Ít ai biết rằng 20 năm trước cuộc đời của cô hoàn toàn khác. Khi đó cô vẫn còn chồng, một gia đình nhỏ sống khá yên ổn. Chồng cô là thợ xây, không giàu có nhưng rất chăm chỉ. 2 vợ chồng có 2 đứa con trai. Buổi tối cả nhà thường ngồi ăn cơm cùng nhau trong ánh đèn vàng ấm áp. Có lần chồng cô vừa ăn vừa nói: anh chỉ mong 2 đứa nhỏ học hành tử tế, sau này có công việc ổn định, đỡ vất vả như mình. Cô Mai nghe vậy chỉ cười, bởi vì đó cũng là mong ước của cô. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Một buổi chiều, tai nạn xảy ra ở công trình. Chồng cô trượt chân từ giàn giáo cao. Người ta đưa anh vào bệnh viện, nhưng không kịp nữa. Chỉ trong một ngày, cô Mai trở thành góa phụ. 2 đứa con trai khi đó còn rất nhỏ. Một đứa học lớp 5, một đứa học lớp 2. Ngày đưa tang chồng, trời mưa rất lớn. Cả làng đến giúp. Có người thương cảm, có người lắc đầu. Một vài người nói nhỏ: đàn bà một mình nuôi 2 đứa con trai sẽ cực lắm đây. Những lời đó cô đều nghe thấy, nhưng cô không phản ứng, chỉ lặng lẽ ôm 2 đứa con vào lòng. Tối hôm đó, khi mọi người đã về hết, ngôi nhà trở nên rất yên tĩnh. 2 đứa con ngủ sớm, có lẽ chúng cũng mệt. Cô Mai ngồi một mình trước hiên nhà, gió thổi qua hàng tre phát ra những tiếng xào xạc. Cô nhìn vào bóng tối trước mặt, tương lai lúc đó thật sự rất mờ mịt. Nhưng rồi, cô nhìn vào đôi bàn tay của mình, đôi bàn tay chai sạn của một người phụ nữ nông thôn. Cô chợt hiểu ra một điều: dù cuộc đời có khó khăn thế nào, cô vẫn còn sức lao động. Và quan trọng hơn, cô còn 2 đứa con cần mình.
Ngay đêm đó, cô tự nói với bản thân một câu: dù có cực khổ đến đâu, mình cũng phải cho con học. Sáng hôm sau, cô bắt đầu trồng rau, rồi mang ra chợ bán. Không ai ngờ rằng cánh rau nhỏ bé ấy sẽ theo cô suốt 20 năm cuộc đời. 20 năm mưa nắng, 20 năm kiên trì, 20 năm để đổi lấy một tương lai khác cho con mình. Nhưng con đường phía trước không hề dễ dàng, bởi vì rất nhanh thôi, cô Mai sẽ phải đối mặt với những ánh mắt coi thường và những lần suýt nữa không có tiền đóng học phí cho con. Và chính từ đây, những thử thách thật sự mới bắt đầu. Phần 2. Những ánh mắt coi thường ở chợ. Có một điều trong cuộc sống mà nhiều người từng trải đều hiểu: nghèo chưa chắc đã đáng sợ. Thứ khiến con người ta mệt mỏi nhất đôi khi lại là ánh mắt của người đời. Những lời nói vô tình, những cái nhìn coi thường, chúng không làm mình mất tiền nhưng lại khiến trái tim nặng trĩu. Và cô Mai đã phải quen với điều đó từ những ngày đầu bước ra chợ. Buổi sáng ở chợ luôn rất đông, người đi chợ sớm, người bán hàng, tiếng xe máy ra vào liên tục, không khí lúc nào cũng ồn ào. Nhưng với cô Mai, chợ sáng không chỉ là nơi buôn bán, đó còn là nơi cô học cách im lặng và chịu đựng. Những ngày đầu bán rau, cô còn khá lúng túng, không quen trả giá, không quen mời khách. Có người hỏi: rau này bao nhiêu? Cô trả lời thật lòng: dạ, 10.000 một bó. Người kia nhăn mặt: đắt vậy, ngoài kia bán 8.000, rồi quay lưng bỏ đi. Có người khác còn nói thẳng hơn: rau vườn nhà hả? Rau vườn thì phải rẻ chứ. Những câu nói như vậy, ngày nào cô cũng nghe. Ban đầu cô thấy buồn, có những lúc cô chỉ muốn thu rau lại rồi về nhà. Nhưng mỗi lần như vậy, hình ảnh hai đứa con ở nhà lại hiện lên trong đầu cô. Một đứa đang học lớp 6, một đứa lớp 3. Chúng còn quá nhỏ để hiểu hết sự vất vả của mẹ. Nhưng cô biết nếu cô bỏ cuộc thì ai sẽ lo cho chúng. Vì vậy, cô lại ngồi xuống, tiếp tục bán. Chợ sáng có một quy luật rất lạ: ai bán lâu năm thì có khách quen, còn người mới thường phải ngồi rất lâu. Rau của cô Mai nhiều khi đến gần trưa vẫn chưa bán hết. Có những hôm trời nắng gắt, cô ngồi dưới chiếc nón lá cũ, mồ hôi chảy xuống cổ. Nhưng cô vẫn không dám về sớm, vì rau còn nhiều. Nếu mang về thì ngày mai sẽ không còn tươi nữa. Một buổi sáng nọ, có một nhóm người đứng gần sạp rau của cô. Họ vừa mua rau vừa nói chuyện với nhau. Một người phụ nữ nhìn cô Mai rồi nói nhỏ với người bên cạnh: chồng chết sớm nên giờ mới phải cực vậy đó. Người kia đáp: đàn bà một mình nuôi 2 đứa con trai khó lắm. Câu nói đó cô nghe rất rõ. Cô không quay lại, không nói gì, chỉ cúi xuống xấp lại những bó rau. Trong lòng cô lúc đó không phải là giận, chỉ là một cảm giác rất lặng, một cảm giác mà nhiều người từng trải đều hiểu. Buổi trưa hôm đó, cô gánh rau về nhà. Con đường làng vẫn như mọi ngày, nhưng bước chân của cô có vẻ nặng hơn. Khi về đến nhà, 2 đứa con chạy ra cửa: mẹ về rồi. Đứa nhỏ ôm lấy chân cô, đứa lớn giúp mẹ đặt thúng rau xuống. Nhìn 2 đứa con, cô bỗng cảm thấy mọi mệt mỏi như tan biến. Bữa cơm trưa hôm đó rất đơn giản: một đĩa rau luộc, một ít cá khô, nhưng 2 đứa nhỏ vẫn ăn rất ngon. Đứa lớn vừa ăn vừa hỏi: mẹ ơi, hôm nay bán được nhiều không? Cô Mai cười nhẹ: cũng được con. Cô không bao giờ kể những chuyện buồn ở chợ, vì cô không muốn 2 đứa nhỏ phải lo lắng. Buổi tối, sau khi ăn cơm xong, 2 đứa con ngồi học bài. Ánh đèn trong nhà không quá sáng, nhưng đủ để nhìn rõ trang vở. Cô Mai ngồi bên cạnh vá lại chiếc áo cũ cho con. Thỉnh thoảng cô lại nhìn sang bàn học, nhìn 2 đứa nhỏ chăm chú làm bài. Trong lòng cô bỗng có một cảm giác rất lạ, vừa thương vừa lo, bởi vì cô biết con đường học hành còn rất dài, còn tiền học phí, tiền sách vở, tiền quần áo đồng phục, tất cả đều là tiền, mà tiền bán rau thì không phải lúc nào cũng đủ. Có những đêm khi 2 đứa nhỏ đã ngủ, cô Mai ngồi một mình bên bàn. Trên bàn là một cuốn sổ nhỏ, trong đó cô ghi lại tất cả những khoản chi tiêu: tiền gạo, tiền điện, tiền học. Cô tính đi tính lại, rồi thở dài. Nhưng trong cuốn sổ đó có một dòng mà cô chưa bao giờ gạch bỏ. Đó là tiền học của con. Dù khó khăn thế nào, cô cũng không muốn 2 đứa phải nghỉ học. Có lần một người hàng xóm nói với cô: hay là cho đứa lớn nghỉ học sớm đi, cho nó đi phụ hồ, đỡ đần cho mẹ. Cô Mai chỉ lắc đầu rồi nói một câu rất đơn giản: cực đời mình là đủ rồi, tôi không muốn con tôi cũng vậy. Chính câu nói đó sau này đã thay đổi cả cuộc đời của một đứa trẻ. Nhưng lúc đó không ai trong làng nghĩ vậy.
Trong mắt họ, cô Mai chỉ là một người phụ nữ nghèo, đang cố gắng bám víu vào cuộc sống. Nhưng có một điều mà rất nhiều người đã không hiểu, đó là sự kiên trì của cha mẹ giống như việc gieo hạt. Hạt giống hôm nay có thể nằm dưới đất rất lâu, nhưng nếu chăm sóc đủ lâu, một ngày nào đó nó sẽ nảy mầm. Và chính gánh rau mỗi sáng của cô Mai đang lặng lẽ gieo xuống một hạt giống như vậy. Nhưng trước khi hạt giống ấy kịp nảy mầm, một biến cố khác đã xảy ra. Một biến cố khiến cô Mai lần đầu tiên trong đời phải nghĩ đến điều mà cô sợ nhất: cho con nghỉ học vì không còn tiền đóng học phí. Và câu chuyện ấy sẽ bắt đầu vào một buổi chiều khi cậu con trai lớn cầm về một tờ giấy từ trường. Phần 3. Tờ giấy học phí. Trong cuộc đời của một người làm cha mẹ, có những nỗi lo rất khó nói thành lời. Không phải là chuyện ăn uống mỗi ngày, không phải là chuyện quần áo, mà là việc học của con cái. Bởi vì ai làm cha mẹ cũng hiểu, cơm có thể ăn đạm bạc một chút, quần áo có thể mặc cũ một chút, nhưng nếu con phải nghỉ học giữa chừng, thì đó là nỗi day dứt có thể theo cha mẹ suốt cả cuộc đời. Và cô Mai cũng đã từng đứng trước nỗi lo như vậy. Chiều hôm đó, trời vừa tạnh mưa, con đường đất trước nhà còn ướt. Cô Mai vừa từ vườn rau bước vào nhà thì thấy cậu con trai lớn đang ngồi trước bàn học. Trên tay nó là một tờ giấy. Thấy mẹ về, cậu bé đứng dậy, giọng hơi nhỏ: "Mẹ, hôm nay thầy đưa giấy này." Cô Mai lau tay vào vạt áo rồi nhận lấy tờ giấy. Đó là giấy thông báo đóng học phí đầu năm. Cô đọc chậm từng dòng: tiền học phí, tiền sách giáo khoa, tiền đồng phục, cộng lại là một số tiền không hề nhỏ đối với cô. Cô im lặng vài giây, rồi gấp tờ giấy lại. Trên gương mặt cô không lộ ra nhiều cảm xúc. Cô chỉ hỏi nhẹ: "Trường bảo khi nào đóng con?" Cậu bé đáp: "Dạ, trong tuần này." Cô Mai gật đầu: để mẹ lo." Câu nói rất ngắn, nhưng khi quay lưng đi vào bếp, bước chân của cô chậm lại. Bởi vì cô biết rất rõ trong túi mình lúc này không có đủ số tiền đó. Tối hôm đó, bữa cơm vẫn như mọi ngày. Một đĩa rau luộc, một ít cá khô. Hai đứa con vẫn ăn ngon lành. Chúng vừa ăn vừa kể chuyện ở trường. Nhưng cô Mai lại ăn rất chậm. Trong đầu cô lúc này chỉ nghĩ đến tờ giấy học phí. Sau khi hai đứa nhỏ đi ngủ, cô lấy cuốn sổ chi tiêu ra. Ánh đèn trong nhà khá yếu, nhưng cô vẫn ngồi tính rất lâu. Tiền gạo, tiền điện, tiền phân bón cho vườn rau, rồi đến tiền học. Cô cộng đi cộng lại, số tiền bán rau trong mấy ngày gần đây vẫn còn thiếu khá nhiều. Cô thở dài. Lần đầu tiên, một suy nghĩ khiến cô sợ hãi bỗng xuất hiện trong đầu. Hay là cho con nghỉ học một thời gian, chỉ cần nghỉ 1 năm thôi, đợi khi kinh tế đỡ hơn thì học lại. Nhưng ngay sau đó, cô lắc đầu. Không, cô không muốn điều đó xảy ra. Cô nhớ rất rõ ngày chồng mình còn sống. Có lần anh đã nói, dù có cực thế nào, cũng phải cho tụi nhỏ học. Cô Mai nhìn sang bàn học của con. 2 chiếc cặp sách vẫn còn đặt đó. Những cuốn vở được xếp gọn gàng. Cô chợt nhớ, cậu con trai lớn rất thích học. Nó thường nói với mẹ: "Mẹ ơi, sau này con muốn làm bác sĩ." Mỗi lần nghe vậy, cô chỉ cười. Bởi vì cô biết đó là một ước mơ rất lớn. Nhưng cô chưa bao giờ dập tắt ước mơ đó. Đêm hôm đó, cô gần như không ngủ được. Cô nằm nhìn lên mái nhà, nghe tiếng côn trùng ngoài vườn. Trong đầu cô liên tục nghĩ cách kiếm tiền, bán thêm rau. Nhưng vườn không đủ, đi làm thêm. Ban ngày cô đã ở chợ từ rất sớm, thời gian gần như không còn. Sáng hôm sau cô vẫn dậy từ 3 giờ như mọi ngày. Cô cắt rau, rửa rau, rồi gánh ra chợ. Nhưng hôm đó tâm trạng của cô nặng hơn bình thường. Ở chợ cô ngồi bán rau như mọi ngày. Có khách hỏi giá, có người mặc cả, có người đi ngang qua. Nhưng trong đầu cô vẫn nghĩ đến một chuyện: tiền học của con. Đến gần trưa, rau vẫn còn khá nhiều. Cô nhìn lên bầu trời. Trời hôm đó nắng gắt, chợ bắt đầu thưa người. Cô biết có lẽ hôm nay sẽ bán chậm. Đúng lúc đó, một bà cụ quen trong chợ đi ngang qua. Bà thường mua rau của cô. Nhìn thấy gánh rau còn nhiều, bà hỏi: "Hôm nay bán chậm hả con?" Cô Mai cười nhẹ: "Dạ, chắc vậy." Bà cụ nhìn cô một lúc rồi hỏi tiếp: "Có chuyện gì lo à?" Cô Mai do dự một chút rồi nói thật: "Dạ, sắp đóng học phí cho tụi nhỏ mà con chưa xoay đủ tiền." Bà cụ im lặng vài giây rồi nói chậm rãi: "Con biết không, trên đời này có 2 thứ không nên bỏ. Thứ nhất là hy vọng, thứ hai là việc học của con cái." Câu nói đó khiến cô Mai im lặng rất lâu. Bà cụ mua vài bó rau. Trước khi đi, bà quay lại nói thêm một câu: "Cứ cố gắng đi con, trời không phụ lòng người đâu." Buổi chiều hôm đó, khi cô gánh rau về nhà, cậu con trai lớn lại chạy ra cửa.
Nhưng lần này trên gương mặt nó có chút lo lắng. Nó hỏi nhỏ, mẹ, tiền học phí mẹ lo được chưa? Cô Mai nhìn khắc đó, cô hiểu rằng đứa trẻ này đã bắt đầu biết suy nghĩ. Cô đặt gánh rau xuống, xoa đầu con, rồi nói một câu rất chắc chắn, con cứ yên tâm học đi, chuyện tiền bạc để mẹ lo. Nhưng chính cô cũng không biết mình sẽ lo bằng cách nào. Và rồi chỉ 2 ngày sau đó, một chuyện đã xảy ra. Một chuyện khiến cô Mai phải đưa ra một quyết định rất khó khăn. Quyết định mà sau này cậu con trai của cô sẽ nhớ suốt cả cuộc đời. Phần 4. Quyết định trong đêm. Có một sự thật trong cuộc sống mà chỉ khi làm cha mẹ rồi người ta mới hiểu rõ. Đó là cha mẹ có thể chịu cực, có thể chịu khổ, có thể nhịn ăn, nhịn mặc. Nhưng nếu nhìn thấy con mình phải bỏ dở con đường học hành thì đó là điều khiến họ đau lòng nhất. Cô Mai cũng đang đứng trước một lựa chọn như vậy. 2 ngày đã trôi qua kể từ khi cậu con trai mang tờ giấy học phí về. Trong nhà không khí vẫn diễn ra như bình thường. Cô Mai vẫn dậy từ 3 giờ sáng, vẫn cắt rau, vẫn gánh ra chợ, vẫn ngồi bán hàng đến gần trưa. Nhưng chỉ có một điều khác, trong lòng cô luôn có một nỗi lo âm ỉ. Số tiền cần đóng cho 2 đứa con vẫn còn thiếu. Dù cô đã cố gắng bán thêm rau, dù cô đã tiết kiệm từng đồng, nhưng tiền học vẫn là một khoản quá lớn đối với cô lúc này. Chiều hôm đó sau khi từ chợ về, cô lại ngồi trước cuốn sổ chi tiêu. Cô cộng đi cộng lại, tính rất lâu, cuối cùng cô thở dài. Số tiền trong tay vẫn còn thiếu khá nhiều. Bên ngoài, 2 đứa con đang ngồi học bài. Đứa nhỏ đọc bài thành tiếng, đứa lớn đang giải toán. Tiếng bút viết trên trang vở vang lên rất đều. Cô Mai nhìn về phía bàn học, ánh đèn vàng hắt xuống khuôn mặt của 2 đứa nhỏ. Trong lòng cô bỗng dâng lên một cảm giác rất khó tả. Vừa thương, vừa xót. Cô nhớ lại ngày chồng mình còn sống. Có lần anh nói với cô, sau này tụi nhỏ mà học giỏi, anh có cực mấy cũng chịu được. Lúc đó cô chỉ cười. Nhưng bây giờ cô mới hiểu hết ý nghĩa của câu nói đó. Đêm hôm ấy, cô gần như không ngủ. Cô nằm trên chiếc giường tre cũ, nhìn lên mái nhà. Gió thổi qua hàng tre ngoài sân phát ra những tiếng xào xạc. Trong đầu cô liên tục nghĩ đến một câu hỏi, làm sao để có đủ tiền đóng học phí. Một lúc sau, cô chợt ngồi dậy. Ánh đèn trong phòng vẫn còn sáng. Cô nhìn quanh căn nhà nhỏ. Nhà cô vốn chẳng có gì đáng giá. Một chiếc tủ gỗ cũ, một bộ bàn ghế đã sờn, vài chiếc nồi niêu trong bếp. Những thứ đó dù bán đi cũng không được bao nhiêu tiền. Nhưng rồi ánh mắt cô dừng lại ở một chiếc hộp nhỏ đặt trên kệ. Cô bước tới, mở chiếc hộp ra. Bên trong là một chiếc nhẫn vàng cũ. Đó là chiếc nhẫn cưới mà chồng cô đã mua từ rất nhiều năm trước. Chiếc nhẫn đó không lớn, cũng không phải vàng đắt tiền. Nhưng với cô, đó là kỷ niệm cuối cùng của người chồng đã mất. Suốt bao năm qua, dù cuộc sống khó khăn thế nào, cô cũng chưa từng nghĩ đến việc bán nó. Cô cầm chiếc nhẫn lên, ánh đèn chiếu vào khiến nó lấp lánh nhẹ. Trong khoảnh khắc đó, bao nhiêu kỷ niệm cũ bỗng ùa về. Ngày cưới, những buổi tối cả gia đình ăn cơm cùng nhau, tiếng cười của chồng, tất cả giống như vừa mới xảy ra hôm qua. Cô ngồi rất lâu, chiếc nhẫn vẫn nằm trong lòng bàn tay. Trong lòng cô lúc đó có 2 suy nghĩ đang giằng co. Một bên là kỷ niệm, một bên là tương lai của con. Cuối cùng, cô nhẹ nhàng nói một câu, giống như đang nói với người chồng đã mất. Anh đừng giận em nhé. Em bán chiếc nhẫn này để cho tụi nhỏ được đi học. Sáng hôm sau, cô dậy sớm hơn bình thường. Nhưng hôm đó cô không ra vườn cắt rau ngay. Cô lấy chiếc nhẫn, gói lại cẩn thận trong một mảnh vải, rồi bỏ vào túi áo. Sau khi bán rau xong, cô đi thẳng đến một tiệm vàng nhỏ gần chợ. Đó là lần đầu tiên trong đời cô bước vào một tiệm vàng. Bên trong có vài người đang mua bán. Cô đứng chờ một lúc, rồi lấy chiếc nhẫn ra. Giọng hơi run. Chị, cho em bán cái này. Người chủ tới tiệm cầm chiếc nhẫn lên, nhìn một lúc, rồi nói giá. Số tiền không quá nhiều, nhưng đủ để cô đóng học phí cho 2 đứa con. Cô cầm tiền trong tay, bước ra khỏi tiệm vàng. Ánh nắng buổi trưa chiếu xuống con đường trước chợ. Trong lòng cô lúc đó vừa nhẹ nhõm, vừa trống trải, bởi vì cô biết mình vừa bán đi một kỷ niệm rất quan trọng. Chiều hôm đó, khi cậu con trai lớn đi học về, cô gọi nó lại, rồi đặt tiền học phí vào tay con. Cô nói đơn giản, ngày mai con mang lên trường đóng nhé. Cậu bé nhìn mẹ, ánh mắt nó ngạc nhiên. Mẹ có tiền rồi hả? Cô Mai chỉ cười nhẹ, con cứ lo học đi. Cậu bé không biết rằng để có được số tiền đó mẹ nó đã phải bán đi thứ gì. Nhưng có một điều mà nó cảm nhận được rất rõ, đó là dù cuộc sống có khó khăn thế nào, mẹ nó vẫn luôn cố gắng để nó được tiếp tục đi học. Và chính khoảnh khắc đó, trong lòng cậu bé đã bắt đầu hình thành một suy nghĩ.
Một suy nghĩ sau này sẽ thay đổi cả cuộc đời của nó. Bởi vì cậu tự hứa với bản thân rằng mình nhất định phải học thật giỏi, không phải để hơn thua với ai, mà để không phụ lòng mẹ. Nhưng cô Mai không biết rằng con đường phía trước vẫn còn rất nhiều thử thách. Những năm học sau này sẽ còn tốn kém hơn. Và sẽ có một ngày khi cậu con trai lớn nói với cô một ước mơ khiến cô vừa tự hào vừa lo lắng. Phần 5. Lời hứa của cậu bé. Có một điều rất đặc biệt trong cuộc sống. Trẻ con có thể chưa hiểu hết những khó khăn của người lớn, nhưng chúng lại cảm nhận rất rõ tình thương của cha mẹ. Chỉ cần nhìn thấy cha mẹ vất vả, nhiều đứa trẻ sẽ tự nhiên trưởng thành sớm hơn. Cậu con trai lớn của cô Mai cũng như vậy. Ngày hôm sau, cậu bé mang tiền học phí lên trường. Tờ giấy thông báo được gạch dấu đã đóng tiền. Khi cầm lại tờ biên lai từ thầy giáo, cậu bé cảm thấy nhẹ nhõm. Nhưng trong lòng nó vẫn có một cảm giác rất lạ. Bởi vì nó biết, để có số tiền đó mẹ nó chắc chắn đã vất vả rất nhiều. Chiều hôm đó khi tan học về, cậu bé không chạy đi chơi như mọi ngày. Nó ngồi vào bàn học, lấy sách ra đọc lại bài cũ. Đứa em nhỏ nhìn thấy vậy liền hỏi: "Anh không ra ngoài chơi à?" Cậu bé lắc đầu: "Anh học bài." Từ ngày hôm đó, cô Mai bắt đầu nhận ra một sự thay đổi nhỏ ở con trai. Nó học chăm hơn, tối nào cũng ngồi học rất lâu, có khi đến gần 10 giờ đêm đèn bàn học vẫn còn sáng. Một buổi tối, cô Mai đang vá áo ở góc nhà. Cô nhìn sang bàn học của con, thấy nó vẫn còn cặm cụi làm bài. Cô nói nhẹ: "Muộn rồi con, nghỉ chút đi." Cậu bé ngẩng lên, rồi cười: "Con làm thêm mấy bài nữa thôi mẹ." Cô Mai không nói gì thêm, chỉ lặng lẽ nhìn con. Trong lòng cô vừa vui, vừa thương. Vui vì con biết cố gắng, thương vì nó còn quá nhỏ đã phải suy nghĩ nhiều như vậy. Một hôm, trường tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho học sinh. Có một đoàn bác sĩ từ huyện về. Họ mang theo nhiều dụng cụ y tế. Cả trường hôm đó rất náo nhiệt. Đối với nhiều đứa trẻ, đây là lần đầu tiên chúng được gặp bác sĩ gần như vậy. Cậu con trai của cô Mai cũng đứng xếp hàng cùng các bạn. Nó nhìn những chiếc áo blouse trắng, nhìn cách các bác sĩ khám bệnh cho học sinh. Trong ánh mắt của nó bỗng xuất hiện một sự tò mò đặc biệt. Sau khi khám xong, các bác sĩ rời đi, nhưng hình ảnh đó vẫn còn in đậm trong đầu cậu bé. Tối hôm đó, trong bữa cơm, nó bất chợt hỏi mẹ: "Mẹ ơi." Cô Mai ngẩng lên: "Ừ, sao con?" Cậu bé ngập ngừng một chút, rồi nói: "Mẹ, sau này con muốn làm bác sĩ." Cô Mai hơi bất ngờ. Cô nhìn con vài giây, rồi hỏi: "Sao con lại muốn làm bác sĩ?" Cậu bé trả lời rất đơn giản: "Hôm nay con thấy bác sĩ đến trường. Họ giúp khám bệnh cho mọi người. Con thấy họ giỏi lắm." Nó dừng lại một chút, rồi nói tiếp: "Sau này nếu con làm bác sĩ, con sẽ chữa bệnh cho mẹ." Nghe đến đó, cô Mai bật cười. Nhưng trong mắt cô lại hơi cay, bởi vì cô biết ước mơ làm bác sĩ không hề đơn giản. Con đường học hành sẽ rất dài và rất tốn kém. Nhưng cô không nói điều đó. Cô chỉ xoa đầu con, rồi nói một câu rất nhẹ: "Nếu con thật sự muốn, thì phải học thật giỏi." Cậu bé gật đầu. Ánh mắt của nó rất nghiêm túc. "Con sẽ cố gắng, con hứa với mẹ." Từ ngày hôm đó, ước mơ trở thành bác sĩ đã xuất hiện trong tâm trí cậu bé, và lời hứa với mẹ cũng trở thành một động lực rất lớn. Những năm sau đó, cậu bé học ngày càng chăm. Ở lớp, nó luôn nằm trong nhóm học sinh khá giỏi. Thầy cô cũng bắt đầu chú ý đến nó. Có lần cô giáo chủ nhiệm nói với cô Mai: "Con chị học tốt lắm, nếu cố gắng sau này có thể học cao hơn nữa." Nghe những lời đó, cô Mai rất vui. Nhưng niềm vui đó luôn đi kèm với một nỗi lo. Bởi vì cô biết càng học lên cao chi phí sẽ càng nhiều. Có những đêm khi nhìn thấy con học bài đến khuya, cô Mai lại nghĩ thầm: không biết mình có đủ sức cho con học hết con đường này không. Nhưng rồi mỗi sáng khi gánh rau ra chợ, cô lại tự nhắc mình một điều: chỉ cần còn sức làm việc thì cô vẫn còn cơ hội giữ lời hứa với con. Năm tháng trôi qua rất nhanh, cậu bé ngày nào dần dần lớn lên. Càng lớn, ước mơ của nó càng rõ ràng hơn. Nhưng cùng lúc đó, một thử thách lớn khác đang chờ phía trước. Bởi vì khi bước vào những năm cuối cấp, áp lực học tập sẽ lớn hơn rất nhiều. Và lần đầu tiên, cậu con trai của cô Mai phải đối mặt với một câu hỏi khó. Một câu hỏi mà rất nhiều học sinh nghèo đã từng phải suy nghĩ: liệu mình có đủ điều kiện để tiếp tục theo đuổi ước mơ hay không? Phần 6. Những năm tháng ôn thi gian khổ. Có một giai đoạn trong cuộc đời gần như ai cũng phải trải qua, đó là những năm cuối cấp. Khoảng thời gian mà mọi lựa chọn của hiện tại có thể ảnh hưởng rất lớn đến tương lai sau này.
Đối với nhiều học sinh, đây chỉ là một kỳ thi. Nhưng đối với những gia đình khó khăn, đây lại giống như một ngã rẽ của cả cuộc đời. Cậu con trai của cô Mai cũng bước vào giai đoạn đó. Lúc này, cậu bé ngày nào đã trở thành một chàng trai cao gầy. Gương mặt vẫn hiền lành như trước, nhưng ánh mắt đã trưởng thành hơn rất nhiều. Cậu đang học lớp 12, năm cuối cùng của cấp 3. Ở trường, thầy cô thường xuyên nhắc học sinh, đây là năm rất quan trọng, nếu muốn thi đại học phải cố gắng từ bây giờ. Không khí học tập trong lớp trở nên căng thẳng hơn. Nhiều bạn bắt đầu đăng ký học thêm. Một số bạn được gia đình cho đi học ở các trung tâm lớn, còn cậu con trai của cô Mai vẫn học ở lớp như bình thường. Chiều về, nó phụ mẹ một chút việc nhà, rồi tối đến ngồi vào bàn học. Ngôi nhà nhỏ của hai mẹ con vẫn vậy. Bóng đèn vàng cũ kỹ, chiếc bàn học đã sờn góc, nhưng đêm nào ánh đèn đó cũng sáng rất lâu. Có những tối cậu học đến gần nửa đêm. Những cuốn sách ôn thi được lật đi lật lại nhiều lần. Có bài làm sai, cậu lại làm lại. Có câu chưa hiểu, cậu ghi ra giấy để hôm sau hỏi thầy cô. Cô Mai nhiều lần nhìn thấy con học muộn. Cô bước lại gần, nhẹ giọng nói, con nghỉ chút đi, học nhiều quá mệt đó. Chàng trai lắc đầu, con còn làm thêm vài bài nữa mẹ, gần thi rồi. Cô Mai không hiểu hết những bài toán hay công thức trong sách, nhưng cô hiểu một điều, con trai cô đang cố gắng hết sức. Một buổi tối, khi cậu đang học bài, cô Mai mang đến một ly nước. Cô đặt nhẹ lên bàn, rồi hỏi, con định thi trường nào? Cậu trai dừng bút, suy nghĩ một chút, rồi nói con muốn thi vào đại học Y. Cô Mai im lặng vài giây. Cô biết con từng nói ước mơ đó, nhưng khi nghe lại lần nữa, cô vẫn cảm thấy trong lòng vừa tự hào, vừa lo lắng. Cô hỏi nhỏ, học ngành đó lâu lắm phải không con? Cậu gật đầu, dạ lâu, phải học nhiều năm. Cô Mai khẽ thở dài. Không phải vì không ủng hộ mà vì cô hiểu rõ hoàn cảnh của mình. Cô nói thật lòng, mẹ sợ không lo nổi cho con. Nghe câu đó, chàng trai nhìn mẹ, rồi nói rất bình tĩnh, mẹ đừng lo, con sẽ xin học bổng, con cũng có thể đi làm thêm. Cô Mai vẫn còn lo, nhưng học ngành đó tốn tiền lắm. Cậu trai cười nhẹ, con biết, nhưng nếu con không thử, con sẽ hối tiếc. Câu nói đó khiến cô Mai im lặng, bởi vì cô nhìn thấy trong ánh mắt con trai một sự quyết tâm rất rõ. Đêm hôm đó sau khi con đi ngủ, cô Mai ngồi một mình ở góc nhà. Ngoài trời gió thổi nhẹ, con hẻm nhỏ yên tĩnh. Cô nghĩ về những năm đã qua, từ ngày chồng mất, những ngày gánh rau ra chợ, những lần bị người ta khinh thường, những lúc thiếu tiền học phí. 20 năm không phải là quãng thời gian ngắn, nhưng điều làm cô bất ngờ nhất chính là con trai mình. Cậu bé ngày nào đã có ước mơ lớn đến vậy. Cô tự hỏi, mình có nên để con theo con đường đó không? Hay khuyên nó chọn một ngành dễ hơn? Nhưng rồi cô nhớ lại một câu nói của con, nếu con không thử, con sẽ hối tiếc. Cô Mai hiểu rất rõ cảm giác đó, bởi vì cả đời cô đã bỏ lỡ rất nhiều cơ hội. Không phải vì cô không muốn, mà vì hoàn cảnh không cho phép. Cô không muốn con trai mình cũng phải sống với những tiếc nuối như vậy. Sáng hôm sau, khi con trai chuẩn bị đi học, cô gọi lại, con. Chàng trai quay lại, dạ mẹ. Cô Mai nhìn con, ánh mắt dịu dàng nhưng rất chắc chắn. Con cứ thi đại học Y, phần còn lại mẹ sẽ lo. Nghe câu đó, chàng trai sững lại. Một lúc sau nó gật đầu, con sẽ cố gắng hết sức. Từ ngày hôm đó, việc học của cậu càng trở nên nghiêm túc hơn. Mỗi buổi sáng cậu dậy rất sớm để học bài, buổi tối lại tiếp tục ôn thi. Còn cô Mai vẫn đều đặn gánh rau ra chợ. Chỉ khác một điều, lần này mỗi bước chân của cô dường như có thêm một mục tiêu rõ ràng. Không chỉ là kiếm tiền mà là giữ lấy ước mơ của con trai mình. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Ngay khi kỳ thi đại học đang đến gần, một biến cố khác lại bất ngờ xảy ra. Và biến cố đó suýt chút nữa đã khiến ước mơ của chàng trai phải dừng lại giữa chừng. Phần 7. Biến cố trước kỳ thi. Có những lúc trong cuộc đời mọi thứ tưởng như đã đi đúng hướng, nhưng đúng vào thời điểm quan trọng nhất, khó khăn lại bất ngờ xuất hiện. Không phải để đánh gục con người, mà để thử xem chúng ta có thật sự đủ quyết tâm đi đến cùng hay không. Đối với cậu con trai của cô Mai, biến cố đó xảy ra chỉ vài tháng trước kỳ thi đại học. Những ngày đó, không khí trong nhà rất yên tĩnh. Chàng trai gần như dành toàn bộ thời gian cho việc học. Sáng dậy sớm ôn bài, chiều đi học ở trường, tối lại tiếp tục làm đề. Cuốn sổ ghi chép của cậu dày lên từng ngày. Trên bàn học, những tờ giấy ghi công thức dán kín một góc tường. Cô Mai nhìn thấy tất cả. Mỗi lần đi ngang qua bàn học của con, cô đều thấy nó đang cặm cụi viết. Có khi đồng hồ đã gần 12 giờ đêm.
nhưng đèn bàn vẫn sáng. Một lần, cô bước lại gần, khẽ nói, con ngủ sớm chút đi, mai còn đi học. Chàng trai cười nhẹ, con làm xong đề này rồi ngủ mẹ. Cô Mai chỉ biết gật đầu, trong lòng cô vừa thương vừa tự hào. Nhưng rồi, một buổi sáng nọ khi cô đang chuẩn bị gánh rau ra chợ, bỗng nhiên cô cảm thấy chóng mặt, chiếc quang gánh trên vai suýt rơi xuống đất. Cô phải vịn vào tường một lúc mới đứng vững lại. Chàng trai đang chuẩn bị đi học nhìn thấy vậy, nó vội chạy lại. Mẹ sao vậy? Cô Mai cố cười, không sao, chắc tại mẹ hơi mệt thôi. Nhưng vài bước sau cô lại phải dừng lại. Mồ hôi bắt đầu chảy trên trán. Lần này con trai cô không yên tâm nữa. Thôi mẹ nghỉ đi, hôm nay đừng ra chợ. Cô Mai lắc đầu ngay, không được, nghỉ một ngày là mất tiền đó. Nhưng chàng trai kiên quyết, không được đâu mẹ phải đi khám. Cuối cùng cậu đưa mẹ đến trạm y tế xã. Sau khi khám, bác sĩ nói cô bị tụt huyết áp, có thể do làm việc quá sức, phải nghỉ ngơi nhiều hơn. Nghe đến đó, cô Mai chỉ gật đầu, nhưng trong đầu cô chỉ nghĩ đến một chuyện, nếu nghỉ làm lấy đâu ra tiền. Còn chàng trai khi nghe bác sĩ nói vậy thì im lặng. Trên đường về, hai mẹ con đi rất chậm. Con đường đất quen thuộc bỗng trở nên dài hơn mọi ngày. Một lúc sau, chàng trai nói nhỏ, mẹ, hay là con tạm nghỉ học một thời gian. Cô Mai dừng bước ngay. Con nói gì vậy? Chàng trai nhìn xuống đất, con có thể đi làm thêm, chờ mẹ khỏe lại rồi học tiếp. Câu nói đó khiến cô Mai cảm thấy như có ai bóp chặt trái tim mình. Cô hiểu vì sao con nói vậy. Nó không muốn mẹ tiếp tục làm việc quá sức, nhưng cô cũng biết nếu nghỉ học lúc này con đường đại học gần như sẽ khép lại. Cô nhìn thẳng vào con, giọng nói rất nghiêm. Không được. Chàng trai ngạc nhiên. Nhưng mẹ. Cô Mai cắt ngang. Con chỉ cần lo học, còn chuyện khác mẹ lo. Nhưng sức khỏe của mẹ. Cô Mai mỉm cười. Mẹ còn khỏe, chỉ cần nghỉ vài ngày là được. Chàng trai biết mẹ đang nói dối, nhưng nó cũng biết một điều, một khi mẹ đã quyết, rất khó thay đổi. Vài ngày sau, cô Mai quay lại chợ. Chiếc gánh rau quen thuộc lại xuất hiện ở góc chợ nhỏ. Một vài người quen hỏi, ủa, nghe nói chị bệnh. Cô cười nhẹ, khỏi rồi. Nhưng sự thật là mỗi bước đi của cô đều nặng hơn trước. Còn ở nhà, chàng trai càng học chăm hơn, không phải vì áp lực thi cử mà vì nó biết mỗi giờ học của mình đều được đổi bằng mồ hôi của mẹ. Thời gian trôi qua rất nhanh, chỉ còn vài tuần nữa kỳ thi đại học sẽ bắt đầu. Một buổi tối khi chàng trai đang ngồi học, bỗng nhiên điện bị cúp. Cả căn nhà chìm vào bóng tối. Cậu thở dài, nhìn chồng sách trước mặt. Nếu không học kịp, có thể sẽ mất rất nhiều kiến thức. Đúng lúc đó, cánh cửa mở ra. Cô Mai bước vào. Trên tay cô là một chiếc đèn dầu nhỏ. Cô đặt chiếc đèn lên bàn. Ánh sáng vàng dịu lan ra khắp cuốn sách. Cô nói rất đơn giản, không có điện thì học bằng đèn. Chàng trai nhìn mẹ, rồi nhìn ngọn đèn. Ánh lửa nhỏ nhưng rất ấm. Trong khoảnh khắc đó, cậu hiểu ra một điều. Có thể hoàn cảnh của mình không đầy đủ như người khác, không có lớp học thêm, không có bạn học hiện đại, nhưng cậu có một thứ rất quý giá, một người mẹ luôn đứng phía sau mình. Và đôi khi chỉ cần như vậy thôi đã đủ để một người đi rất xa. Kỳ thi đại học đang đến rất gần, những ngày quyết định sắp bắt đầu. Nhưng liệu mọi cố gắng suốt nhiều năm qua có thật sự mang lại kết quả? Và khi bảng điểm được công bố, liệu giấc mơ làm bác sĩ có trở thành sự thật? Phần 8. Ngày công bố kết quả. Có những ngày bình thường thì trôi qua rất nhanh, nhưng có những ngày chỉ một buổi sáng thôi mà dài như cả năm. Đối với cậu con trai của cô Mai, ngày công bố kết quả thi đại học chính là một ngày như vậy. Những ngày sau kỳ thi, cậu trở lại cuộc sống bình thường. Buổi sáng phụ mẹ dọn dẹp nhà, chiều ra chợ phụ bưng bê rau, tối về lại cầm sách đọc thêm. Không phải để ôn thi nữa, mà chỉ đơn giản là thói quen đã theo cậu suốt nhiều năm. Nhưng sâu trong lòng, cậu vẫn chờ đợi một điều: kết quả. Cô Mai thì khác. Cô không hiểu rõ cách tính điểm thi, cũng không biết bao nhiêu điểm thì đậu đại học. Nhưng cô hiểu một điều: con trai cô đã cố gắng hết sức. Một buổi sáng khi mặt trời vừa lên, trong nhà vẫn còn yên tĩnh, chàng trai mở chiếc điện thoại cũ. Đó là chiếc điện thoại một người quen cho lại. Màn hình hơi chảy, pin cũng không còn tốt, nhưng vẫn đủ để lên mạng. Hôm nay là ngày công bố kết quả. Cậu ngồi trước cửa nhà, tay cầm điện thoại, tim đập nhanh hơn bình thường. Cậu mở trang tra cứu điểm thi, nhập từng con số trong mã số báo danh. Mỗi lần bấm một số, cảm giác hồi hộp lại tăng thêm. Rồi, cậu nhấn nút tra cứu. Màn hình tải dữ liệu 1 giây, 2 giây, 3 giây.
Những con số bắt đầu hiện lên, cậu nhìn chằm chằm vào màn hình, không chớp mắt. Toán, hóa, sinh, tổng điểm cao hơn mức chuẩn của trường Y. Trong vài giây đầu, cậu gần như không tin vào mắt mình. Cậu nhìn lại một lần nữa, rồi lần thứ 3, kết quả vẫn vậy. Cậu đã đậu vào ngành Y. Chàng trai ngồi im, không nói gì, không nhảy lên, cũng không hét lớn, chỉ có đôi mắt bắt đầu đỏ lên. Đúng lúc đó, cô Mai từ trong nhà bước ra. Con đang làm gì đó? Chàng trai quay lại, giọng hơi run. Mẹ, con đậu rồi. Cô Mai chưa hiểu ngay. Đậu gì? Cậu đưa điện thoại cho mẹ. Mẹ nhìn nè. Cô Mai cầm điện thoại, nhìn những con số trên màn hình, nhưng thật ra cô không hiểu hết. Cô chỉ hỏi lại một câu. Vậy là con được học bác sĩ hả? Chàng trai gật đầu. Chỉ đơn giản vậy thôi. Nhưng cô Mai bỗng đứng im, hai tay cầm điện thoại run nhẹ. Rồi bất ngờ nước mắt bắt đầu rơi. Không phải khóc lớn, chỉ là những giọt nước mắt lặng lẽ chảy xuống. 20 năm gánh rau ngoài chợ. 20 năm dậy từ lúc trời chưa sáng. 20 năm tiết kiệm từng đồng, cuối cùng cũng đến ngày hôm nay. Cô Mai chỉ nói một câu rất nhỏ. Vậy là được rồi. Câu nói rất đơn giản nhưng chứa đựng cả một quãng đời dài. Tin cậu đậu đại học là rất nhanh xóm. Một vài người hàng xóm đến chúc mừng. Có người nói, giỏi quá, con chỉ học giỏi thật. Buổi chiều hôm đó, khi cô Mai ra chợ, một số người quen hỏi, nghe nói con chị đậu đại học hả? Cô Mai gật đầu, cười rất hiền. Một người bán cá nói, đậu trường nào vậy? Cô Mai trả lời, trường Y. Nghe vậy, vài người bất ngờ. Có người còn nói, thi trường đó khó lắm. Cô Mai chỉ cười, không nói nhiều. Nhưng trong lòng cô, niềm vui lặng lẽ lan ra. Cô nhìn lại góc chợ quen thuộc, nơi cô đã ngồi suốt gần 20 năm, nơi từng có những ngày ế ẩm, nơi từng có những lời khinh thường. Nhưng cũng chính nơi này đã nuôi lớn ước mơ của con trai cô. Chiều hôm đó, cô về nhà sớm hơn thường lệ. Hai mẹ con ngồi ăn cơm cùng nhau. Bữa cơm vẫn giản dị như mọi ngày, rau luộc, cá kho, nhưng không khí trong nhà khác hẳn. Chàng trai nhìn mẹ, nói chậm rãi, mẹ, sau này con đi học, có thể lâu lắm mới về. Cô Mai gật đầu. Cậu nói tiếp, nhưng con hứa, sau này con sẽ làm bác sĩ thật giỏi. Cô Mai cười, chỉ cần con sống tử tế là mẹ vui rồi. Bữa cơm hôm đó không có gì đặc biệt, nhưng đối với hai mẹ con, đó là một trong những bữa cơm đáng nhớ nhất cuộc đời. Một cánh cửa mới đã mở ra, nhưng con đường phía trước vẫn còn rất dài. Bởi vì để trở thành một bác sĩ, không chỉ cần đậu đại học, mà còn cần nhiều năm học tập gian khổ. Và ở phía sau, người mẹ bán rau vẫn sẽ tiếp tục gánh rau mỗi ngày. Chỉ khác một điều, lần này, mỗi bước chân của cô đều nhẹ hơn trước, bởi vì cô biết ước mơ của con trai đã bắt đầu thành hình. Nhưng điều mà cô Mai không ngờ tới là nhiều năm sau sẽ có một ngày đặc biệt. Một ngày mà cả khu chợ nơi cô từng bán rau sẽ nhắc đến tên con trai cô với một sự tự hào khác hẳn. Phần 9. Ngày người bác sĩ trở về khu chợ cũ. Thời gian trôi qua rất nhanh. Khi con người còn đang bận rộn với cuộc sống mỗi ngày, nhiều năm đã lặng lẽ đi qua từ lúc nào không hay. Đối với cậu con trai của cô Mai, từ ngày bước chân vào cổng trường đại học Y, cuộc sống của cậu cũng thay đổi rất nhiều. Những năm học Y không hề dễ dàng, ngày nào cũng đầy ắp sách vở, bài học dài, kiến thức nhiều. Có những hôm học đến khuya, có những kỳ thi căng thẳng, có những buổi thực tập ở bệnh viện khiến cậu lần đầu tiên thấy rõ sự mong manh của cuộc sống con người. Nhưng mỗi lần cảm thấy mệt mỏi, cậu lại nhớ đến một hình ảnh quen thuộc. Hình ảnh người mẹ gầy gò gánh rau đi trong con hẻm nhỏ từ lúc trời còn chưa sáng. Chỉ cần nhớ đến điều đó, mọi sự mệt mỏi dường như cũng nhẹ đi. Trong suốt những năm đại học, cậu cố gắng học thật chăm. Cậu cũng làm thêm nhiều việc nhỏ, phụ phòng khám, gia sư cho học sinh, đôi khi làm thêm ở hiệu thuốc, không phải để kiếm thật nhiều tiền, mà chỉ để bớt phần nào gánh nặng cho mẹ. Còn cô Mai, ở quê vẫn như cũ, mỗi sáng vẫn gánh rau ra chợ, chiếc nón lá cũ, chiếc quang gánh quen thuộc. Chỉ có một điều khác trước, mỗi khi có ai hỏi, con chị giờ sao rồi, cô luôn trả lời với một nụ cười rất hiền, nó đang học bác sĩ. Câu nói đơn giản đó, đối với cô là niềm tự hào rất lớn. Nhiều năm sau, cuối cùng ngày đó cũng đến. Ngày mà chàng trai chính thức trở thành bác sĩ. Tấm bằng tốt nghiệp được trao trong một buổi lễ giản dị. Khi cầm tấm bằng trên tay, điều đầu tiên cậu nghĩ đến không phải là bản thân mình, mà là mẹ. Người phụ nữ đã gánh rau suốt 20 năm để nuôi cậu khôn lớn. Sau khi tốt nghiệp, cậu xin làm việc tại một bệnh viện ở thành phố. Công việc rất bận.
Ngày nào cũng có bệnh nhân, có những hôm trực đêm, có những hôm gần như không có thời gian nghỉ. Nhưng mỗi khi có dịp về quê, cậu luôn ghé qua một nơi, khu chợ cũ. Một buổi sáng, khi mặt trời vừa lên, khu chợ quen thuộc bắt đầu đông người. Tiếng nói chuyện, tiếng giao bán, tiếng xe chạy ngang qua. Mọi thứ vẫn giống như nhiều năm trước. Ở góc chợ quen thuộc, cô Mai vẫn đang ngồi bán rau. Tóc cô đã bạc nhiều hơn, lưng cũng hơi còng, nhưng nụ cười vẫn hiền như vậy. Bỗng nhiên, một chiếc xe máy dừng lại trước sạp rau. Một người đàn ông trẻ bước xuống, áo sơ mi gọn gàng, gương mặt quen thuộc. Cô Mai ngẩng lên nhìn. Trong vài giây đầu, cô chưa nhận ra, nhưng rồi cô sững lại. Con, chàng trai mỉm cười. Mẹ. Đúng lúc đó, một vài người bán hàng xung quanh cũng nhìn sang. Một người hỏi, ai vậy chị Mai? Cô Mai vẫn còn ngạc nhiên. Cô nói, con tôi. Chàng trai bước lại gần, ôm mẹ một cái. Khoảnh khắc đó khiến nhiều người trong chợ cũng lặng đi, bởi vì họ đều nhớ hình ảnh người phụ nữ gầy gò gánh rau mỗi ngày, nhớ những năm tháng vất vả mà cô đã trải qua. Chàng trai lấy từ túi ra một túi trái cây, đặt lên sạp rau. Mẹ ăn đi cho khỏe. Một người bán cá bên cạnh bỗng hỏi, con chị giờ làm gì rồi? Cô Mai chưa kịp trả lời, chàng trai cười nhẹ. Con làm bác sĩ. Câu nói vừa dứt, cả góc chợ bỗng xôn xao. Bác sĩ hả? Thiệt luôn hả? Một bà bán hàng nói, trời ơi giỏi quá. Có người còn cười nói, vậy là sạp rau này nuôi ra một bác sĩ rồi đó. Cô Mai nghe vậy chỉ cười. Nụ cười vừa tự hào vừa xúc động. Chàng trai nhìn quanh khu chợ, nơi từng gắn bó với tuổi thơ của mình, nơi mẹ đã ngồi bán rau suốt 20 năm. Rồi cậu nói với mẹ một câu rất nhẹ, mẹ nghỉ bán đi. Cô Mai lắc đầu, bán quen rồi. Chàng trai cười, nhưng bây giờ con có thể lo cho mẹ. Cô Mai không trả lời ngay, chỉ nhìn con, ánh mắt rất ấm. Bởi vì trong lòng cô, điều quan trọng nhất không phải là tiền, mà là nhìn thấy con trai mình trưởng thành, sống tử tế và làm được điều mà nó từng mơ ước. Khu chợ hôm đó có lẽ cũng không khác những ngày khác, nhưng đối với nhiều người, đó là một ngày đáng nhớ. Ngày mà mọi người nhận ra một điều rất đơn giản. Đôi khi, một gánh rau nhỏ cũng có thể nuôi lớn một ước mơ rất lớn. Nhưng câu chuyện này vẫn chưa kết thúc, bởi vì nhiều năm sau nữa, người bác sĩ trẻ ấy đã làm một việc khiến chính cô Mai cũng bất ngờ. Một việc không ồn ào, không lớn lao, nhưng lại chứa đựng ý nghĩa rất sâu sắc. Phần 10. Điều người bác sĩ làm cho mẹ. Có một điều rất thú vị trong cuộc sống. Khi con người còn trẻ, chúng ta thường nghĩ rằng thành công là phải thật lớn, phải thật nhiều tiền, phải có danh tiếng, phải khiến nhiều người biết đến. Nhưng càng trưởng thành, người ta mới dần hiểu ra một điều. Đôi khi thành công đơn giản chỉ là có thể làm cho cha mẹ mình sống nhẹ nhàng hơn một chút. Đối với người bác sĩ trẻ, sau nhiều năm học tập và làm việc, điều anh nghĩ đến nhiều nhất không phải là bản thân, mà là mẹ. Sau ngày trở về khu chợ cũ, anh bắt đầu về quê thường xuyên hơn. Không phải để nghỉ ngơi, mà chỉ để dành thời gian ở bên mẹ. Mỗi lần về, anh đều ghé qua khu chợ, ngồi bên sạp rau nhỏ của mẹ, nói chuyện với những người quen cũ. Có người từng mua rau của cô Mai, có người từng bán hàng bên cạnh, có người từng chứng kiến những năm tháng vất vả của cô. Mỗi lần nhìn thấy anh, mọi người đều nói một câu quen thuộc, con chị Mai đó hả? Nghe nói giờ làm bác sĩ rồi. Anh chỉ cười nhẹ, vẫn lễ phép như ngày còn nhỏ, nhưng trong lòng anh luôn có một suy nghĩ. Mẹ đã vất vả quá nhiều, đã đến lúc anh phải làm một điều gì đó. Một buổi chiều, sau khi hai mẹ con ăn cơm xong, anh nói, mẹ, cô Mai nhìn con. Ừ. Anh nói chậm rãi, con muốn sửa lại căn nhà mình. Cô Mai hơi ngạc nhiên, sửa làm gì? Nhà vẫn ở được mà. Anh cười, con biết, nhưng con muốn mẹ ở thoải mái hơn. Căn nhà nhỏ của hai mẹ con đã tồn tại hơn 20 năm. Mái tôn đã cũ, tường cũng bong tróc nhiều chỗ. Mỗi khi mưa lớn, vẫn có vài chỗ bị dột. Những năm trước cô Mai không có điều kiện sửa. Bây giờ con trai cô đã có thể làm điều đó. Vài tháng sau, căn nhà nhỏ được sửa lại. Không phải biệt thự, không phải nhà lớn, chỉ là một căn nhà gọn gàng, mái mới, tường sơn lại, có thêm một căn phòng sáng sủa. Ngày căn nhà hoàn thành, cô Mai đứng trước cửa, nhìn xung quanh, một lúc lâu không nói gì. Rồi cô quay sang con, chỉ nói một câu rất nhẹ. Vậy là đủ rồi. Anh biết, đối với mẹ mình, hạnh phúc không cần nhiều, chỉ cần cuộc sống bình yên và con cái trưởng thành. Sau đó, anh vẫn tiếp tục làm việc ở bệnh viện, nhưng có một điều anh luôn giữ. Mỗi tháng, anh đều gửi một phần tiền về cho mẹ. Không phải vì mẹ cần, mà vì anh muốn mẹ biết rằng bây giờ đã có người lo cho bà. Một lần, cô Mai nói với con, mẹ không cần nhiều tiền đâu, con giữ mà lo cho tương lai.
Anh chỉ cười. Con lo được. Nhưng mẹ thì chỉ có một. Câu nói đó khiến cô Mai lặng đi. Nhiều năm trước, khi cô gánh rau ngoài chợ, có lẽ cô chưa từng nghĩ rằng cậu bé nhỏ ngày nào sẽ trở thành một bác sĩ. Cô cũng chưa từng nghĩ rằng một ngày nào đó con trai mình sẽ trở thành chỗ dựa cho mình. Nhưng cuộc sống đôi khi vẫn có những điều rất đẹp. Một gánh rau nhỏ, 20 năm kiên trì và một cậu bé không bỏ cuộc trước hoàn cảnh. Tất cả những điều đó đã tạo nên một kết quả rất giản dị, nhưng rất đáng trân trọng. Câu chuyện của cô Mai không phải là câu chuyện hiếm gặp. Ở đâu đó ngoài kia vẫn còn rất nhiều người cha, nhiều người mẹ, ngày ngày làm việc vất vả, không phải vì bản thân mình mà chỉ vì tương lai của con cái. Và cũng ở đâu đó có rất nhiều người trẻ đang đứng trước những khó khăn của cuộc sống. Áp lực công việc, áp lực tiền bạc, áp lực từ xã hội. Nhưng nếu bạn đang nghe câu chuyện này, có lẽ bạn nên nhớ một điều. Cha mẹ của chúng ta đã từng cố gắng rất nhiều để chúng ta có ngày hôm nay. Vì vậy, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, dù con đường phía trước có dài đến đâu, chỉ cần bạn không bỏ cuộc, chỉ cần bạn tiếp tục cố gắng, thì một ngày nào đó bạn cũng có thể nhìn lại quãng đường mình đã đi với một nụ cười. Cuộc sống hiện đại có thể khiến nhiều người cảm thấy mệt mỏi, mọi thứ đều nhanh, áp lực cũng nhiều hơn. Nhưng có 3 điều mà câu chuyện này muốn gửi đến bạn. Thứ nhất, đừng xem nhẹ những cố gắng nhỏ mỗi ngày. Một gánh rau nhỏ vẫn có thể nuôi lớn một giấc mơ lớn. Thứ hai, hoàn cảnh khó khăn không phải là dấu chấm hết, nó chỉ là điểm bắt đầu của một hành trình dài hơn. Và điều thứ ba, khi bạn thành công, đừng quên những người đã đứng phía sau bạn từ đầu, đặc biệt là cha mẹ. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn suy nghĩ một chút về cuộc sống, thì đó chính là điều mà một góc tư duy luôn mong muốn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe câu chuyện này. Chúc bạn một buổi tối thật bình yên và hy vọng rằng những câu chuyện nhỏ như thế này sẽ tiếp tục đồng hành cùng bạn trên hành trình cuộc sống. Đây là một góc tư duy. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo.